Bữa nay con Mon nó quá buồn bực tại vì hai đứa con của nó đứa nào cũng chơi laptop suốt ngày không có lo học hành. Vậy nên nó là bữa nay nhân lúc mấy ba con của nó để mà hỏi xin ý kiến bây giờ làm sao để cho hai đứa con của
Thank